25 million people in Vietnam live in and around forests. These forest communities are typically among the poorest in the country and include most of the country's ethnic minority women and men. Forest cover in Vietnam has increased from 27% in 1993 to about 41% in 2016. However, natural forest has been depleted by about 20% over the same period due to both legal development activities and illegal logging. Cái phát triển nóng của ngành cà phê và một số cái ngành khác thì nó cũng có những cái vấn đề liên quan đến phát triển rừng. Trong cái chương trình phát triển cà phê bền vững Việt Nam đến năm 2020 thì quy hoạch khoảng độ 600.000 hectare. Nhưng hiện tại bây giờ thì tổng số diện tích trồng cà phê đã lên khoảng độ gần 600.000. Như vậy là đã nằm ngoài quy hoạch khoảng độ gần 50.000 hectare. Hiện nay theo quy hoạch thì chúng tôi chỉ mới phát triển được 290.000 hectare trên 420.000 hectare được duyệt. Tuy nhiên về quy hoạch tổng thể về diện tích cao su cả nước đã là gần 1 triệu hectare, đã phá vỡ cái quy hoạch của nhà nước. To deal with this situation, Vietnam has firstly decided to stop conversion of natural forests to other uses, except for essential national projects or security and defense purposes. Rừng tự nhiên nó có cái tầng sinh thái hay là đa dạng sinh học nó khác hoàn toàn rừng trồng. Ta phải hiểu cái này. Nếu không chúng ta cứ lợi dụng cái chủ trương rừng nghèo này để phá hoại trồng cây công nghiệp không ổn đâu. Tôi nói dứt khoát lần này phải dừng lại trong phạm vi quốc gia này, nhất là Tây Nguyên. Secondly, in parallel with strengthening law enforcement, Vietnam is exploring more sustainable economic opportunities from natural forests in order to facilitate responsive investment from the business sector and to enable people to earn their living from the forest. Quyết tâm thì đã rõ, tuy nhiên các giải pháp để tạo ra cơ hội, môi trường thuận lợi để thu hút đầu tư và quản lý bền vững rừng tự nhiên vẫn còn chưa tương xứng với các cái nhiệm vụ giải pháp đã đề ra. Việc chuyển đổi đất rừng gần đây trong các dự án trồng cao su, nuôi bò và du lịch tại một số địa phương cho thấy nhu cầu cấp thiết phải cải thiện không chỉ công tác thực thi pháp luật, tính minh bạch, trách nhiệm giải trình mà còn phải lượng hóa đầy đủ các giá trị của rừng tự nhiên để cân nhắc trước khi đánh đổi giữa rừng và các mục đích kinh doanh không bền vững khác. The facts show that the majority of economic activities in natural forests are in the initial stage of moving towards sustainable business models and are still far below their potential. For instance, Vietnam has a great variety of medicinal plants. Out of 4,000 species that have been discovered, 90% are found in natural forests, of which only 5% have been commercialized. To take another example, in 2016, the Special Use Forest System received more than 2 million tourists, an increase of 80% compared with 2015. However, the average revenue was only about US $2.50 per visitor. The role of the private sector is absolutely critical. True, critics will say, and that's right, that even with this commitment of governments and the private sector, still we are not there. That's true. But it's also true that you need to start with the commitment of governments and the commitment of private sector and work upon that, getting the rules implemented. Government must implement the laws, private sector must implement the commitments, but without the laws and commitments you come nowhere. With the commitment of relevant business sectors becoming clearer than ever, Vietnam is entering a new period of transformation. Bữa nay nhiệt độ nó tăng, hạn hán thì kéo dài, cho nên là cây cà phê nó sẽ bị stress rất là nặng. Khi ta trồng được các cái cây tre bóng như các bạn đang thấy đây thì nó sẽ hạ nhiệt độ, tạo bóng râm thì cây cà phê nó sẽ tốt hơn. Chúng tôi tập trung vào việc thâm canh vườn cây, nâng cao năng suất và nâng cao giá trị chuỗi cung ứng và cam kết là không tiếp tục mở rộng cái diện tích cao su. Và chúng tôi hết sức chú trọng đến với công tác bảo vệ môi trường cũng như các vấn đề an sinh xã hội, không chỉ các dự án ở trong nước mà kể cả ở nước ngoài. The government is also piloting a new approach to natural forest management in 3 locations in Lao Cai province. For the first time ever, protection forest is being allocated to a private company. This promises to generate new lessons for public-private partnerships and for promoting the rights and knowledge of local people, including ethnic minority communities. Bà con sẽ tham gia với công ty chúng tôi để cùng giữ rừng và các bên cùng chia sẻ các lợi ích, đó là tôi thì sử dụng lấy được nước để phát điện, còn bà con thì
chuyển đổi được một cái cơ cấu, dịch chuyển được một cái tập tục sinh sống của bà con. Trước là bà con đi phá rừng nhưng bây giờ bà con sẽ tham gia bảo vệ rừng cùng với chúng tôi. Các cụ cũng truyền lại rằng có rừng thì mới có thuốc. Để bảo vệ được những cây thuốc đấy thì chúng ta phải luôn luôn phát huy cái truyền thống bảo vệ rừng cho thật tốt. Learning from experience, promoting and supporting businesses and people to apply these approaches to increase the value and quality of the forest is Vietnam's strategy to enable people and businesses to thrive and develop sustainably with the forest. Chúng tôi cũng nhận thấy sẽ còn nhiều những thách thức và chúng tôi cũng rất mong sẽ được các tổ chức của Liên Hợp Quốc, các bạn bè quốc tế tiếp tục hỗ trợ cho nỗ lực bảo vệ và phát triển rừng ở Việt Nam cũng như trên khắp thế giới đạt hiệu quả cao hơn để biến đổi khí hậu không phải là một mối đe dọa thảm khốc cho Việt Nam và cho nhân loại.